săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Sinh lời tự động, tiếp sức trên mọi hành trình mới. Techcombank sinh lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. Tân binh có Lays, cuốn vui trọn show. Alo, hệ Metro nhà xoài đã tải app Mango Plus hết chưa? Tụi mình check vào đó nha. Quét mã QR tải ngay để gặp gỡ tụi mình trên app nào. Trong tập trước, các tân binh đã tiến hành thi đấu vòng 1 phá băng với mức thử thách là 115% phá băng 3 thành viên. Trường hợp phá băng thành công, 3 thành viên này sẽ được tham gia vào tiết mục perform của vòng đấu 2 với đội hình 8 thành viên. Trường hợp phá băng không thành công, tiết mục perform sẽ được trình diễn với đội hình 5 tân binh và 3 dancer thay thế cho các tân binh bị đóng băng. Và bây giờ, công diễn 3, vòng thi đấu thứ 2 chính thức bắt đầu. Phá kén vươn mình, cất cánh bay cao. Chào mừng quý vị khán giả đang quay trở lại với chương trình Tân binh toàn năng 2025. Và đây là vòng thi đấu thứ 2 của công diễn 3. Quý vị khán giả thân mến, chương trình được phát sóng vào lúc 20 giờ thứ 7 hàng tuần trên kênh VTV3 Đài Truyền Việt Nam và 20 giờ 30 phút trên các nền tảng YouTube của Year One và chính thức có mặt tại ứng dụng Mango Plus. Và như thường lệ, trước khi bắt đầu buổi tối ngày hôm nay, cho phép Phi Linh xin được gửi lời cảm ơn chân thành nhất đến nhà đồng đầu tư và các đơn vị tài trợ đã hỗ trợ cho Tân binh toàn năng 2025. Xin được cảm ơn nhà đồng đầu tư Techcombank, sinh lời tự động, nhân rộng giá trị, mở lối tiềm năng. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ Kim Cương Lays, nét khoai tây số 1 thế giới. Tân binh có Lays, cuốn vui trọn show. Xin được gửi lời cảm ơn đến đối tác di chuyển độc quyền BYD Việt Nam, biểu tượng cho hành trình vượt kỳ vọng, xuyên quốc gia, truyền cảm hứng và đồng hành với thế hệ âm nhạc mới tự tin tỏa sáng, vươn mình ra thế giới. Xin được cảm ơn nhà tài trợ bạc, nhãn hàng siêu cay từ nhà sản xuất Ace Cook đã đồng hành với Tân binh toàn năng. Sự đồng hành từ siêu cay đã tiếp lửa cho hành trình rèn giũa, tiếp sức cho các tân binh vượt giới hạn, thách thức bản lĩnh và bứt phá chính mình. Chúng tôi xin được gửi lời cảm ơn đến nền tảng giải trí chính thức của Year One, Mango Plus, tương tác đỉnh nhất cùng Tân binh toàn năng tại Mango Plus. Tân binh toàn năng, it's showtime! Trong tập phát sóng lần trước, chúng ta đã được chứng kiến những giây phút tưởng chừng như nghẹt thở khi có đến 3 thành viên của đội hình tân binh thăng cấp bị nằm trong trạng thái đóng băng. Và đến đây thì Phi Linh thật sự cảm nhận được tính chất rất khốc liệt của luật chơi của Tân binh toàn năng 2025. Đêm nay chúng ta sẽ cùng tiếp tục chứng kiến những phần trình diễn bùng nổ trên sân khấu và hãy cùng cổ vũ cho các tân binh thăng cấp của chúng ta cũng như các nhóm nhạc quốc tế Phoenix và X. Và ngay bây giờ, trước khi đến với các tiết mục trình diễn của vòng 2, Phi Linh xin được nhắc lại quy tắc của vòng 2 như sau. Khác với những vòng trình diễn trước, nhóm tân binh thăng cấp sẽ mang đến cho chúng ta 2 tiết mục theo 2 phong cách. Đầu tiên là một tiết mục nghiêng về vocal, tức là phần thanh nhạc với sự tham gia của 3 tân binh đã an toàn ở công diễn 2. Và một tiết mục còn lại nghiêng về performance, tức là về trình diễn. 2 nhóm nhạc quốc tế, mỗi nhóm sẽ trình diễn một ca khúc trên sân khấu. Lần lượt thì nhóm nhạc quốc tế sẽ trình diễn trước, khán giả tại chỗ sẽ bình chọn cho những tiết mục này. Và đây sẽ là điểm tiêu chuẩn. Các nhóm tân binh thăng cấp sẽ trình diễn sau, cũng lần lượt theo vocal và performance để quý vị khán giả có thể bình chọn.
Với thể thức thi đấu như vậy cho nên vòng 2 sẽ chỉ có một thử thách duy nhất đặt ra cho cả hai phần trình diễn tương ứng với hai đặc quyền khác nhau. Nhà sản xuất toàn năng Subin và đội hình tân binh thăng cấp sẽ lựa chọn một mức thử thách chung cho cả hai tiết mục. Trường hợp tiết mục vượt thử thách thành công sẽ nhận được ngay đặc quyền tương ứng đã chọn. Trường hợp một trong hai tiết mục trình diễn thất bại thì những người có số điểm tích lũy cá nhân thấp nhất trong đội hình tân binh thăng cấp sẽ có nguy cơ rơi vào vòng nguy hiểm, bị đóng băng và bị loại khỏi đội hình. Ngược lại, nếu như vượt thử thách thành công cả hai vòng thì 11 tân binh thăng cấp của chúng ta sẽ an toàn. Kết thúc vòng 2 thì khán giả tại hiện trường có một nhiệm vụ rất cao cả nữa. Đó chính là bình chọn cá nhân cho top 3 tân binh được yêu thích nhất. Điểm số này sẽ được lấy làm điểm cá nhân cho mỗi tân binh. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng hướng lên màn hình để theo dõi các mức thử thách ở vòng 2 cũng như mức thử thách mà nhà sản xuất toàn năng Subin và nhóm tân binh thăng cấp đã lựa chọn cho vòng 2 này. Xin mời. Đạt được 90% so với nhóm quốc tế sẽ nhận được đặc quyền tương ứng, đó là mở khóa 1 vị trí ra mắt và cộng thêm 300 điểm cho mỗi cá nhân. Đạt được 100% so với nhóm nhà quốc tế sẽ được mở khóa 2 vị trí ra mắt và trừ 3% mức thử thách ở vòng sau. Và nếu như đạt được 115% so với nhóm nhà quốc tế, đặc quyền sẽ là mở khóa 3 vị trí ra mắt và trừ 5% mức thử thách ở vòng sau. Và với những mức thử thách này thì nhà sản xuất toàn năng Subin cùng với đội hình thăng cấp của chúng ta đã quyết định lựa chọn mức thử thách mục tiêu, đó chính là hello. Anh Ngồi đi em. Ngồi đi. Công diễn 3, vòng đấu 2 có 3 mức thử thách với 6 đặc quyền tương ứng. Nhà sản xuất toàn năng Subin và các tân binh phải cân nhắc đưa ra lựa chọn đặt mức thử thách và đặc quyền nào cho hai tiết mục trong vòng đấu 2. Bản thân em là em mong muốn cá nhân của em thì em sẽ muốn đặt mức thử thách là 115%. Nhóm Phoenix mạnh vocal lắm á. Phoenix mạnh vocal. Mà cái bài Khóc Cùng Em siêu khó để like luôn. Ê mà cái đoạn cuối của Phúc Nguyên á, nó quan trọng á Phúc Nguyên. Cái đoạn thôi đừng lại gây áp lực cho nó. Nếu như mà trộm vía mình may mắn cứu được 3 người đi thì mình phải chắc chiêu cái cơ hội ở cái vòng thứ 2 hơn á. Từ đầu đến giờ thì mình đã đặt ở cái mức nó an toàn khá nhiều rồi. Và đây là một cái công diễn mà anh nghĩ cái vũ khí của mình nó đang rất là tốt ấy. Về bài hát, về tất cả mọi thứ concept các thứ thì anh rất là tự tin vào cái phần công diễn 3 này. Và anh rất muốn là chúng ta sẽ có một cái công diễn mà kiểu bứt hẳn lên với cái mức thử thách là 115%. Tự tin là tốt nhưng mà anh sợ khi mà đặt cái mức 115% á, bị áp lực. Cái sự risky đó vẫn có, cái rủi ro đó vẫn có, hơi bị nguy hiểm á. Cho nên mình phải giữ an toàn thôi. Vừa cứu được xong mà còn liều nữa là cứu chưa. Vì bản thân mình có một suy nghĩ nhưng mà mình rất muốn nghe những ý kiến và cái tâm tư chung của tất cả các em nữa, đâm ra là mình lấy ý kiến nhờ Cường Bạch, lấy ý kiến của tất cả các thành viên còn lại, nó cũng là một cái để giúp mình đưa ra một cái lựa chọn chính xác nhất để mình không phải hối hận về những cái quyết định của mình. Let's go. Go. Yeah. Em thấy đúng không? Những cái thử thách, mức thử thách đi kèm với những cái quyền lợi. Em cảm thấy sao? Em thấy cái sự tự tin của em dành cho cái công diễn lần này như thế nào? Trong suy nghĩ của em định là sẽ là 115%. Yes, rất tự tin. Yes, sir. đây là cái em muốn. Anh ghi nhận kết quả và anh sẽ truyền đạt lại với cả anh Subin. Và mong rằng em mình cũng cố hết sức để có thể một là đáp ứng lại cái sự tự tin mà anh em mình đã dành cho hai bài công diễn lần này. Đây vừa là cái sự tự tin của anh em mình, cũng là vừa là cái quyết tâm của tất cả anh em mình. Đây không phải là cái tự cao mà đây là cái quyết tâm của anh em mình. Rồi, cảm ơn Sơn rất nhiều. Cảm ơn anh. Subin rất mong muốn là các em sẽ chọn 115%. Nhiều em sẽ chọn. Đấy ơi. Mình à? Em của anh nhìn có hiểu gì không? Nói chung là đây, chọn mức thử thách cho công diễn. Thật ra thì em cực kỳ tự tin với cả gọi là bài vở lần này của anh em mình.
Đặc biệt là bài Khúc Cùng Em với cả bài Gương Vẫn Làm Lành. Team kia cũng mạnh vocal nhưng mà team mình cũng mạnh vocal mà. Nói chung là Long Hoàng vẫn muốn 115 hả? em thì em tự tin 115. Ok. Long Hoàng đã tự tin rồi sao mình Long Hoàng đã tự tin, còn các bạn thì sao? Gương Vỡ thì em lại thấy càng tự tin hơn. Tại vì em xem mấy anh em biểu diễn bài Gương Vỡ chắc chắn là kiểu 115 là được. Nhưng mà ở vòng 1 thì anh em mình đã chọn mức thử thách 115 rồi. Vòng 2 này thì em muốn nó an toàn hơn. Nên em nghĩ là em sẽ chọn mức em máu lắm, em muốn chơi 115% cơ. Nhưng mà em thấy mấy anh em cứ kiểu hơi quan ngại. Thì em lại tự nhiên em lại thấy hơi run run. Nếu như cái hình phạt là có thành viên bị loại thì hơi bị nguy hiểm á. Đúng rồi, thà chắc chắn để giữ được tất cả thành viên sau công diễn 3 đã. Thời gian mình cũng hơi ít nên là em cũng chưa thực sự quá tự tin vào bài Gương Vỡ ấy. tiếc của tụi mình mà không biết có được diễn không. Hay là em quên mất luôn là có cả vụ anh em mình kiểu nếu mà không đạt được mức là sẽ bị loại. Đúng rồi. Em suy nghĩ lại em suy nghĩ lại chứ. 90%. 90% hả? Em tự tin 115. Cực kỳ tự tin. Đấy, Long Hoàng vừa suy nghĩ lại rồi đấy. Long Hoàng nhớ chắc suy nghĩ lại. Rồi 115 xong rồi bây giờ suy nghĩ lại chắc 90. Thì nó đâu có phản ánh đúng cái sự tự tin mà em đang dành cho hai bài diễn này đâu. Sau anh Cường mới thao túng em lần nữa. Bảo là sao mồm nói bảo là tự tin với bài vở lần này mà lại chọn mức 90%. Nên lúc đấy lại suy nghĩ lại lần nữa. Mà chọn 90% thì cũng thấy hơi tiếc cho bài của Gương Vỡ. Yes. Anh nghĩ là em nên xem qua những cái đặc quyền mà những cái mức thử thách này dành cho em, dành cho nhóm của chúng ta, để mà có thể là biết được cái độ chênh lệch của những cái thử thách này nó sẽ có những cái đặc quyền nó tốt hơn như thế nào. Xong rồi sau một hồi mà suy nghĩ đắn đo thì chọn nào bây giờ? Xem này không? Cái này thì thôi em nghĩ là nên thử xem ấy chứ. Xem thôi. Ui, hai vị trí ra mắt. Bởi vì sao? Khi mà mình mở khóa được càng nhiều vị trí ra mắt thì nó sẽ tương ứng với một điều là mình sẽ giới hạn lại số người bị loại. Em hiểu. Nó cũng sẽ là một lá kim bài bảo vệ cho những cái thành viên trong nhóm của mình. Thực ra là nếu như mà mình biết đâu mình nhiều thì ăn nhiều, đúng không? Anh Cường mới thao túng em lần nữa. Mình là người dí hả? Quyết định của em là chọn mức chung nhất ở giữa, đỡ phải suy nghĩ nhiều. 100%. Hai bài thì em đều rất là tự tin, nhưng mà em đặt đặc quyền mở ra hai thành viên ở bài Gương Vẫn Làm Lành. Tại vì em cảm giác là bài đấy sẽ đem lại được cái sự bùng nổ. Trừ đi mức thử thách 3% cho bài vocal. Anh hy vọng là cái chất liệu dân gian Việt Nam sẽ chinh phục được khán giả Việt Nam lẫn khán giả quốc tế. Wow. Anh sẽ đặt Gương Vẫn Làm Lành. Mở khóa hai vị trí ra mắt. Ok. Hiểu. Ma trận thôi mà. Rồi. Let's go. Set. Yes. Anh nghĩ là hợp lý. Đối với một nhóm mà mạnh về vocal và đông nữa thì em nghĩ là này ở đây. Rồi, ghi nhận kết quả của Lân nhá. À, toàn thế hả? Yes. Rồi, cảm ơn Nguyên rất nhiều. Sir.
Chiến thôi. Chiến thôi. Không lỗi. Đứng lại chứ. Let's go. Yeah. Biết phải làm gì chưa? 115%. 115%. Wow. Rất tự tin cho hai bài công diễn lần này. Đúng. Tại vì nếu mà bài gương vỡ để cho 100 và 90 em thấy rất là uổng. Và bài gương vỡ là một bài có chất liệu dân gian Việt Nam. Là khán giả không chỉ có mỗi người Việt mà còn nước ngoài nữa. Và chắc chắn họ sẽ rất là tò mò không biết là cái âm hưởng dân gian Việt Nam sẽ như nào. Và em cũng chắc chắn luôn là họ sẽ rất thích. Vì ngay từ lần đầu em nghe em cũng thích. Vậy nên là em sẵn sàng chọn 100%. Wow. Với lại đây cũng là công diễn 3 rồi. Phải có sự bứt phá đúng không? Đúng rồi, tưởng ngắn nhưng mà có đúng hay công diễn nữa thôi là mình sẽ xong. Mình không thể nào mà sống trong an toàn mãi được anh ạ. Chính xác. Anh rất là thích suy nghĩ này của em. Wow. Không cần phải nói nhiều. Cố lên nhá. Okay. Anh nghĩ là anh rất là kỳ vọng của em bài hát Khóc Cùng Em đấy. Em tự tin mà. Yes. Thế là tốt, tự tin là tốt. Ok. Mấy cái việc này thì mình luôn luôn gọi là có tiếng nói và có muốn chia sẻ, nhưng mà mình lại không được chia sẻ nên là cảm giác rất là khó chịu. Yeah. Em chọn mức để khiến anh tự hào. Em chọn 115. Trời ơi, tự tin thế. Không, yên tâm đi, anh nghĩ là anh em đều sẽ chọn cái mức mà an toàn để đảm bảo em cũng mong là mọi người sẽ chọn mức an toàn và vừa đủ thử thách luôn. Đúng rồi. Là nó sẽ không quá thấp để làm mình mất động lực ấy. Nó vừa đủ. Không, để thấp quá thì mình không nhận được ít không cái đặc tâm. Đúng rồi. Cái đặc quyền cho công sau nữa mình phải nó vừa đủ để mình cảm thấy là mình phải chiến. Chờ đợi leader về thôi. Sao rồi? Tình hình sao rồi? Sau khi em nói chuyện cũng như là khảo sát cái mong muốn của tất cả anh em thì em cảm giác là tất cả anh em đều cảm thấy khá là tự tin với cả cái bài diễn công diễn lần này. Và đa số là cái mức thử thách mọi người đặt ra đều sẽ nằm ở trần là 100% đến 115%. Ok. Yes. Anh cũng đoán. Bây giờ em thử tổng kết lại giúp anh xem là cái phần trăm giữa 100 và 115% thì cái nào đang nghiêng về nhiều hơn. Theo em thấy ở đây thì tỷ lệ đang nằm ở cái mức an toàn 100% là đang nhiều hơn, đang chiếm một phần nhiều. Ok. Và cái phần trăm còn lại là cho những người rất là muốn cái sự bứt phá, một cái sự bứt phá gì đấy dành cho cái nhóm của mình trong cái công diễn lần này. Tại vì em nghĩ là mình vẫn chưa thật sự đối mặt với một cái công diễn nào mà mình đủ sự tự tin để mình bứt phá khỏi cái mức thử thách 115% cả từ công diễn 1 đến bây giờ. Nên là nó đi kèm cả cá nhân em luôn. Bản thân em là em mong muốn cá nhân của em thì em sẽ muốn đặt mức thử thách là 115%. Nhưng mà em nghĩ là mình không nên để cái mong muốn cá nhân của mình chi phối đến cái kết quả chung của nhóm. Đây là một cái cơ hội để mà cho các bạn có được một cái chiến thắng 115% đầu tiên. Chưa biết được là mình có giải cứu thành công hay không. Thành ra là ví dụ mình đặt cái mức thử thách quá cao mà ví dụ mình giải cứu không thành công thì cái bài Gương Vỡ Lần Lành là cái bài mình tự tin nhất thì vẫn bị thiếu người. Yes, thì nó cũng sẽ là một cái con dao hai lưỡi cho mình. Ok, anh hiểu rồi. Cái phần nhiều là các bạn vẫn chọn 100%, tức là cái độ tự tin của các bạn nó đang ở cái mức đấy thôi, nó chưa lên cái mức kiểu vượt mức được. Nhưng các bạn chắc là cũng cân nhắc rất là kỹ để mà đưa ra con số 100% này. Ok, anh sẽ suy nghĩ thêm vài phút, xong anh sẽ sang thông báo cái kết quả cuối cùng về cái sự lựa chọn của anh dành cho cái vòng 2 này nhé. Được vâng. Thank you em. Vâng, cảm ơn anh rất nhiều ạ. Thank you bro. Thực ra anh Bin rất là kỳ vọng vào cái công diễn lần này của mình. Anh đã truyền tải hết tất cả mong muốn của tất cả mọi người ở đây cho anh Bin rồi. Nhưng mà anh Bin đang có một cái sự tự tin rất là lớn trong cái công diễn lần này. Nói chung là anh cũng chưa đoán là chính xác là anh Bin sẽ đưa ra quyết định như thế nào. Nên là hiện tại thì anh cũng đang cảm thấy rất là tò mò với quyết định của anh Bin.
Mấy đứa ơi. Mấy đứa ơi. Đau đầu quá. Hôm nào mà như đánh trận như này. Nãy anh phân tích nhiều lắm. Nãy anh phân tích rất là nhiều. Kiểu anh cũng nghĩ đến một cái mốc thử thách cho anh em mình là thực sự mong muốn của anh là 115%. Đấy là mong muốn của anh. Bởi vì cái cảm giác của anh về phần thi ấy nó chưa bao giờ nó mạnh như thế này. Các em đều thấy là 2 vòng trước anh rất là dè chừng ấy. Kiểu khi mà đưa ra lúc nào anh cũng đưa ra có 90 và 100%, nhưng mà kiểu chưa bao giờ cái cảm giác của anh cho anh một cái sự tự tin để mà anh đánh cược 115% như thế này. Thế nhưng Bớt, em Cường đến. Bớt. Thế nhưng chọn 100% nhiều ấy nhỉ. Nếu mà mình chọn 115% mà các bạn không vượt qua thì lỗi của mình rất nhiều. Nhưng mà Cường nói cũng đúng là nếu real talk mà không vượt qua được, không phá băng được thì nó cũng sẽ ảnh hưởng đến bài vòng 2. Nhưng mà thôi, vòng đầu mình đã chọn 115% rồi thì có thể vòng 2 mình cũng sẽ chọn một cái mức an toàn là 100% để cho các bạn cảm thấy nó đỡ áp lực hơn. Trừ 3% thử thách cho vòng sau mà 2 vị vậy. Nhắc lại cái sức là nếu ở vòng 2 là thua một trong 2 vòng thì mình sẽ có thành viên đóng băng tại vòng. Ok, em có quyết định ngồi ngang. nói thế xong. Nếu như mà mình chỉ cần có một bài diễn mà mình thua ấy, là mình sẽ có người bị đóng băng tiếp hoặc là bị loại. Thì anh nghĩ đến cái trường hợp đấy nên là anh nghĩ anh sẽ quyết định là mình sẽ chọn mức thử thách là 100%. Yeah. Nhưng mình dự đoán Chốt lại là mức thử thách vòng 2 công diễn 3 của tân binh thăng cấp, Subin sẽ chọn mức 100%. Trừ 3% mức thử thách vòng sau cho bài vocal và mở khóa 2 vị trí ra mắt cho bài perform. Yes. Và anh cũng nói lại với các em là anh luôn luôn có một niềm tin. Mình chưa biết kết quả như thế nào nhưng mà mình phải có một cái niềm tin ấy. Là anh tin rằng là các em sẽ phá băng thành công cho 3 bạn còn lại nhá. Ok. Go. Let's go. Công 3 này bài vở bọn em rất là hay. Bọn em có đạn rất là tốt rồi, bây giờ chỉ có tự tin và chiến đấu thôi, chả gì sợ nữa cả. Và với những mức thử thách này thì nhà sản xuất toàn năng Subin cùng với đội hình thăng cấp của chúng ta đã quyết định lựa chọn mức thử thách mục tiêu, đó chính là 100%. Đặc quyền tương ứng là mở khóa 2 vị trí ra mắt và trừ 3% mức thử thách ở vòng sau. Hy vọng là các tân binh của chúng ta sẽ nỗ lực hết mình dù là những phần trình diễn vocal hay là performance ở trên sân khấu. Và ngay sau đây, mở đầu vòng 2 sẽ là những tiết mục để chúng ta nghe được thật thấu cảm xúc của những người nghệ sĩ trình diễn trên sân khấu thông qua giọng ca của họ. Các bạn sẵn sàng chưa ạ? Đó chính là Phoenix! 其实收到消息的时候，我们非常的开心，因为这是一个可以跟选手们交流的机会，就是接触不同的音乐，但其实会有一些压力，所以在来之前呢，我们也做了充分的练习，希望可以展现最好的一面给观众还有选手们看。《心动》这首歌曲是一个让人觉得窒息却又舍不得放开的一段爱情故事，所以才会让人深陷其中。准备深陷其中吧，我们是 Phoenix。情歌在这转眼间变了一副空壳，无数个堕落。
的灵魂，走向6世纪，被你无限的束缚着，甘愿的被拉扯。I don't know why， 我陷入了爱情的黑洞，more and more， 找不到任理由，在与你交织的每一秒钟，我才能看到血的脉动。我才能看到血的脉动。我才能看到血的脉动。被你带动，我的生活形成了一个的脉络，所有情感因为你而不会怠惰，爱了几个轮回绝对不会爱错。I wanna follow my life， 无视一切的阻碍，那些被禁锢的欲我都放开。It's no wrong or right， 我陷入了爱情的黑洞， more more， 找不到任理由，在与你交织的每一秒钟，我才能看到血的脉动。我才能看到血的脉动。我才能看到血的脉动。武装了每个情绪，无法抗拒的魔力，凝望着你的神情，填补了所有空虚。我陷入了爱情的黑洞， more and more， 找不到任理由，在与你交织的每一秒钟，我才能看到血的脉动。Thực sự tiết mục vocal của các anh Phoenix là một tiết mục rất là đáng gờm. Cái hòa âm, cái luyến lấy tất cả mọi thứ nó đều đầy đặn hơn và nó có một cái sự gọi là từng trải nhiều hơn. Phải dùng từ từng trải. Mình cảm nhận được cái sự hòa quyện. Phần trình diễn tuyệt vời phải không ạ? Và các bạn có yêu thích ca khúc này không? Thank you. Thank you very much. Các bạn hát live rất là đỉnh luôn. Khi mà hát thì các bạn có cái cách nào đó để luôn luôn kiểm soát được cái nguồn năng lượng và giọng ca của mình để có thể giữ chắc nhịp và hát đúng được phong độ giọng hát của mình như vậy không ạ? 我觉得这个是经验累积出来的，因为在各式各样的舞台都会发生不同的一些可能像是失误也好，或是技术上的疏失，所以我们都会吸取这些经验，转化成自己的力量。所以多亏了我们一直有站到现在，一直有彼此，一直有支持我们的救火队，我们才可以知道，其实不是每个舞台都是完美的，是因为我们演出，是因为有你们在，舞台才是完美的。Thế còn cái động tác mà các bạn ấy vừa làm với nhau ở trên sân khấu chỉ là just for fun thôi hay là cũng để show cái kinh nghiệm của mình đấy ạ? 我们那个缓解紧张，然后要拍得很大力，其实越大力越好。 Thế mình làm lại một lần nữa được không ạ? 换一个，change。大的哦，用力的哦，用力的哦。帮我数哦，帮我数。 Trời, cái này có vẻ như là thử thách về thể lực đấy ạ. 好，来哦，3, 2,
One. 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 这个很像是我们的气传给另一个人。My back, my back. Tôi tin chắc rằng là đấy là cách mà những người đồng đội giúp nhau ạ. Và sau khi mà bạn đã giúp bạn bên này rồi thì mình có thể giúp lại ạ. OK OK OK. 打回去。After do this, we're powerful. Look at him, look at he's so powerful. Nhưng mà phải như này mới công bằng chứ đúng không ạ? Các bạn khán giả hô cùng chúng tôi được không ạ? Come on. So everybody say 3, 2, 1.通畅，全身通畅，舒服。OK. 懂吗？ Và chúng ta thì có một phần trình diễn tuyệt vời nữa trên sân khấu, mặc dù rất là ngẫu hứng thôi. Các bạn khán giả đang rất là mong được fan chan một câu hát nào đó có thể trong bài hát vừa rồi ạ. Nếu như mà các bạn không ngại thì có thể dạy chúng tôi được không ạ? It's no wrong, all right. It's so wrong, all right. Yeah. Okay, we follow you. Give us the melody. Okay. 3, 2, 1. It's no wrong, all right. Yeah. Wow. Thank you, thank you. Thank you very much. One more time. Are you ready? Okay, một lần nữa. Okay. Các bạn hát lớn hơn được không ạ? 1, You ready? 2, 3. It's no wrong. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Yeah. Và chúng tôi không chỉ là hát bài hát của các bạn mà chúng tôi còn cảm thấy khi hát rất là hạnh phúc, bởi vì chúng tôi được gặp gỡ những nguồn năng lượng tuyệt vời trên sân khấu, những tài năng tuyệt vời này. Cảm ơn các bạn rất nhiều ạ. Tôi yêu các bạn. Thank you very much. Let's spread the love around. Thank you. Thank you. Thank you very much. Thank you. Thank you. Oh, wow. 谢谢。 Thank you. 谢谢。我都有看到。爱你们。爱你们。 Các bạn có một cái bộ kỹ năng rất là hoàn thiện. Từ visual cho đến chiều cao của các thành viên cho đến kỹ năng hát live của các bạn rất là tốt. Nghĩ rằng đây sẽ là một cái thử thách rất là cam go đối với bài vocal của team Việt Nam. Và bây giờ các bạn khán giả đã sẵn sàng để bình chọn cho tiết mục vừa rồi của Phoenix chưa ạ? Cổng bình chọn chính thức mở. Xin mời các bạn hãy bình chọn cho tiết mục trình diễn của Phoenix Sing House. Sáu, 5, 4, 3, 2, 1. Đóng cổng bình chọn cho tiết mục của Phoenix. Và bây giờ là màn trình diễn tiếp theo. Xin mời các bạn hãy dành cảm xúc và trái tim mình hòa cùng những giai điệu của ca khúc Khóc Cùng Em. BYD tự hào cùng thế hệ trẻ Việt Nam vươn xa. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3, đang mở bán vé chính thức trên Ticketpost. Cuộc cười đến và như là khi là lặng em khóc. Anh đã biết tình mình nhiều khoảng trống thuộc về miền hư vô. Biết mình chẳng thể dám đối diện, rằng có lẽ chỉ mơ một giấc mơ vô thường. Khóc cùng em này. Hu Em. Hu cùng em. Nào, khóc cùng em. Cái bài thứ hai này thì anh có viết lại cái verse 2 export với cả cái bridge để cho nó khác đi một tí. Anh đã biết tình mình nhiều
khoảng trống thuộc về miền hư vô. Anh biết mình chẳng thể dám đối diện, rằng có lẽ anh chỉ mơ một giấc mơ vô thường, là em ở bên anh một cách để kiêu hãnh. Hay quá à. Ôi cao thế. Anh lo đoạn cuối quá cao quá. Vì kìm nén tất cả đau đớn, tôi thắng để bên em. Thế nên sao khép lại, để rồi đi vào đâu chiều nào rơi nào để ta tin vào chân mà. Chỉ còn một nhịp mong manh chuyện tình về người trái tim sao hoa. Bên là trái tim hạnh phúc, ở thành bức tranh về tình yêu trong đó một tên anh. Nói thật, em mà không bị đóng băng thì cái đánh bắt này em phải dành bằng cả tính mạng của em, không thể nào cho ai được. Bài Khóc Cùng Em anh chọn 3 người có giọng anh nghĩ là chắc là cao nhất trong nhóm mình là Sơn này, Nguyên và Duy. Lúc đầu anh cũng nghĩ cái màu nó cũng sẽ là liên quan đến Sơn, đến Long, đến Lâm Anh, nhưng mà anh cũng muốn thay đổi đi ấy. Anh cũng muốn có một cái sự khác biệt. Anh chọn Duy, anh chọn Nguyên. Anh muốn Nguyên thử sức. Có hụt hẫng. Rất thích bài này. Anh cố lên nhá. Cố lên nhá. Cuộc gọi đến. Hu hay đấy. Fly with you ấy. Bài này hay mà. Bài hay đấy. Cường à đâu Nguyên, đấy Sơn anh. với cả Duy. Cường Chờ đợi một người viết chứ. Phía trong cơ thể. Thực ra bài vocal rất hay, nó đúng thế mạnh của em. Nhưng mà anh, em muốn xin qua bài kia được không? Bây giờ em sang bài kia thì không ai hát được bài vocal hết. Tại vì thực sự là em rất là muốn hát một bài âm hưởng dân gian Việt Nam ấy. Em thực sự rất là muốn luôn đấy. Từ đầu chương trình đến giờ rồi. Là hát vocal là không phải hát bài kia đúng không? Đúng rồi. Không hát bài Rồi Khóc Cùng Cường. Kinh ngược vứt. Và bây giờ anh hỏi lại em một lần nữa là em có muốn hát bài này không? Còn nếu như mà Sơn muốn hát sang bài mà perform ấy thì là anh sẽ quyết một bạn khác hát cái phần của em. Thì em quyết đi. Em muốn bài này hay là perform? Anh cho em chọn. Tại vì em phải thích thì em mới làm tốt được. Chứ còn nếu mà ép em là phải hát bài này nhưng mà thực ra là em đang thích bài kia hơn thì nó cũng rất là khó để mà hay được ấy. Cho quyết. Tại vì thực sự là từ lúc bài Từng Quen đến bài Chuyện Đôi Ta, xong rồi bây giờ đến bài này kiểu em xuất hiện với cái tư cách là bài vocal cũng quen rồi đúng không? Cũng quen rồi ấy. Cứ coi là chúng ta chưa từng quen thì em cứ đi nhưng không được quên. Những cơn sóng xô lâu đài vỡ trong bóng đêm, nỗi đau cứ như đang vội ghé thăm trái tim. Em muốn được bứt phá nhiều hơn. Em muốn bản thân mình sẽ chứng minh được cho mọi người thấy là em đang cố gắng cho việc nhảy. Không em sang bài kia đi. Dạ được ạ. Ok không? Dạ. Tại vì mong muốn của em là em cũng muốn sang perform một lần. Với lại bài Gương Vỡ Làm Lành là còn bài về dân gian Việt Nam nữa. Ok. Rồi, chốt thế nhá. Dạ vâng. Ok, deal. Em cảm ơn anh. Bây giờ Duy với Nguyên chốt này nhá. Dạ. Dạ. Bây giờ còn vị trí còn lại, ai muốn hát bài này? Chịu ơi. Cũng muốn. Em thấy cả cũng muốn. Anh đều muốn. Cho em đá băng cho em hát bài này đi anh hát liền đấy. Đấy, cái người phát này lịch chọn thì không muốn. Nhưng mà thả ra là quá trời kìa. Không phải là em không muốn. Bài này em cũng thích. Em cũng thích á? Hạ thêm tí nữa em hát được. Backing track chúng ta, bài có backing track chúng ta. Ví dụ có thì để em thi luôn được.
Hay đấy. Hay quá. Hay nhỉ? Mình má hay à, mình cũng lấy bài này. Tiếp thế không được vào. Ai cho mày lấy? Hôm nay bài này quá. Nhắm chơi nổi không ba? Cho em phá kén đi anh. Chơi đi. Cho ba 2 căn 5 hát vui. Thôi, win đi. Ai thắng? Long ơi, em hát ballad nhiều rồi. Anh chưa bao giờ hát ballad luôn. Em thích bài này. Anh tiếc chuyện đôi ta dữ luôn á. Đến bây giờ vẫn chưa được hát ballad lần nào luôn. Anh Quan cũng giúp đỡ em rất là nhiều. Lúc đấy em cũng suy nghĩ nhưng mà em vẫn quyết tâm là em phải hát không được. Anh nghĩ là diễn live vòng vocal mà mình còn đang đi đấu nữa, mà mình phải đề cao cái chuyện an toàn ấy. Còn sau đấy thì whatever như nào cũng được, nhưng mà trên sân khấu thì anh muốn là các em phải làm tốt nhất ấy, nó không bị kiểu là áp lực quá. Nguyên rất hay crack. Quan cũng bị một vòng, cũng nốt 2 nốt, cũng bị rồi đúng không? Cái vòng mà em không crack mà em lên gió. Em từ thiệt thành gió. Anh sợ bài này hơi quá sức với Quan, thực sự bài này cao quá. Bài cao. Nó không có đúng quãng ấy. Bài này sẽ phải chuyển kiểu giả thanh với cả giọng thật hơi nhiều ấy, hiểu không? Nó cứ bị chuyển giọng gió với giọng thật nhiều ấy, nên anh sợ hơi khó. Thôi thì vậy để cho Long đi. Tại vì Quân với Tân cũng đang bị đóng băng, nên em nghĩ là cần thêm người perform. Với cái quãng này cũng không phải là quãng đẹp của em. Anh cũng đang muốn safety nhất, an toàn nhất đấy. Cứ để Long nữa. Là Long thay Sơn là hợp lý nhất. Mà ý là an toàn đấy. Anh vẫn muốn em ở trong cái bài perform nhiều hơn trong cái vòng này. Suy cho cùng thì tình hình hiện tại không phù hợp cho lắm. Nếu như mà không may mắn mọi chuyện diễn ra không suôn sẻ như những gì mà mọi người đặt ra mục tiêu á, thì Quân và Tân sẽ không có mặt trong đội hình. Thì đó là một cái thiếu sót rất lớn cho những người mạnh về performance. Em nên cân nhắc lại vì cái mục tiêu chung một xíu. Ok, chốt nhá. Long vào bài này. Em gọi là vỡ òa. Chốt nhá. Long vào bài này. Không chốt đâu. Chuyển nhượng thành công à? Chuyển nhượng thành công. Ok anh. Sau khi mà anh fix lại thì nó có cái cao trào ấy, anh nghĩ là nó cũng sẽ hiệu quả. Nếu mà đạn thì ok rồi, bây giờ chỉ có là mình lắp vào đúng nòng thôi. Thực ra cái bài này bản gốc ấy là anh Mr. Zero anh ấy dùng giả thanh nhiều. Nhưng mà anh thì muốn rằng là các cái đoạn cao trào là bắt buộc chúng ta phải hát giọng thật. Chỉ có đoạn điệp khúc đầu tiên của trong bài là mình sẽ hát bằng giọng giả thanh thôi. Còn lại là toàn bộ các đoạn đằng sau là mình phải chơi giọng thật hết. Thì nó mới đủ cái FP cho người nghe ấy. Chứ nếu mà hát giả thanh cả bài thì nghe nó xìu lắm. Với cả âm thanh live mà hát giả thanh nghe nó cũng không sướng nữa. Nó phải là giọng thật. Chờ đợi mọi người biết chẳng có cơ hội. Điều gì nhân dân ra sự im lặng muốn phiền người chứa lên đôi vai này. Rồi ngày mai còn cần anh không? Chờ đợi một người biết chẳng có cơ hội. Ở đầu thì em sẽ hát giả thanh trước. Để Việt Kiều hát bài lyric nhiều nữa chứ thôi. Việt Kiều á? Sao bài này là hết Việt Kiều? Chứng tỏ đi em, chứng tỏ đi Nguyên. Xong Duy vào. Anh đã biết tình mình nhiều khoảng trống thuộc về miền hư vô. Anh biết mình chẳng thể dám đối diện, rằng có lẽ anh chỉ mơ một giấc mơ vô thường, là em ở bên anh một cách đầy kiêu hãnh. Anh sẽ giao cho em đoạn đấy làm tốt nhá. Hứa nhá, em hứa. Anh tâm đắc đoạn đấy lắm đấy. Em cũng thích đoạn này lắm. Ôi anh hy vọng là mấy đứa làm tốt bài này nhá. Cố lên. Bài này hợp giọng Hiếu lắm luôn. Hiếu hát được, bài này Hiếu hát được. Vì kìm nén tất cả đau đớn, rồi nào để ta tin vào chân mẹ. Ta là trái tim hạnh phúc, và thành bức tranh về tình yêu trong đó một tên anh. Rồi. Cho ra băng ra cho em hát cái X Part 2. Freezing, please. Đấy. Xin anh đấy.
Em hay ghép story nhạc buồn lắm, em muốn có cái giọng xong em muốn có nhạc có giọng của em trong này để em ghép story nhạc buồn. Với những cái bài hát kiểu như vậy, một cái bài hát kiểu nó tự sự như vậy và nó kiểu day dứt như vậy thì bản thân cũng đã phải trải qua một cái gì đấy nó khá là kinh khủng trong chuyện tình cảm rồi, thì các bạn mới có vốn để giải bày cái việc đó ra trong một cái bài hát. Tại vì ngay từ lúc mà mình làm việc vỡ bài thu âm cho các bạn thì mình cảm thấy có một cái sự gì đấy nó hơi nó chỉ là hát thôi, còn nó không giống như thể hiện. Kiểu thể hiện là bạn phải thể hiện ra được cái màu sắc và cái tính chất cảm xúc của bài hát, còn nếu mà chỉ hát không thôi thì nó sẽ khá là trôi tuột. Cuộc gọi đến và như mọi khi là lặng nghe em khóc. I try so very hard to listen your story, but you don't know it hurt me so bad. Ý là nghe nó vẫn chưa đủ, tại vì cái đoạn mở đầu đấy nó phải hơi day dứt một tí, nó phải buồn hơn một tí nữa mà. Từng cái chữ em hát ra ấy là nó phải có cái truyền cảm và nó phải có cái tự sự ở đấy. Tìm một lấy chính bản thân mình sâu trong lòng, chuyện tình này bao lâu sẽ phôi phá. Hai cái câu đầu này thì em hát nhẹ thôi. Tình đơn phương hơi quá, tức là nó vẫn còn một tí kiểu lưu luyến ấy, nhưng mà đến đoạn này là kiểu không chịu được nữa rồi, phải xả ra rồi. Về tình trường của em thì em nghĩ là nó không đủ để có nhiều cảm xúc để hát được bài này đâu. Tại vì trước đây thì em yêu cũng ít lắm. Em cũng phải cố gắng gọi là hết sức có thể chứ, để mà nói là gọi là mình có cảm xúc gọi là siêu buồn để thể hiện được khúc hôm này thì em nghĩ là cũng chưa đủ. Trông nó đau khổ, trông nó kiểu cái này hát buổi đêm anh ơi. Này. Vui quá là mình với bài này. Ở đây là thu được 1 tiếng 20 phút. 1 tiếng 20 phút rồi nè. Đức Duy. Đổ góc cho Đức Duy đi. Rồi, thu nha. Dạ. Rằng có lẽ anh chỉ mơ một giấc mơ vô thường, là em ở bên anh một cách đầy kiêu hãnh. Day dứt hơn tí nữa gì? Mạnh dạn day dứt hơn tí nữa. Thực ra nhé, cho để các em hát mấy bài ấy, em sẽ thấy là thực ra hát ballad nó không hề đơn giản đâu. Tức là hát ballad thì ai cũng hát được, nhưng mà hát làm sao mà để nó hay ấy thì nó là cả một vấn đề. Tại vì thực ra đối với anh thì anh hát ballad bao giờ cũng khác người ta hát ballad ấy. Đâm ra là ngày xưa anh có những cái bài hit của ballad là bởi vì anh hát theo cái kiểu của anh, cái kiểu nó hơi pha sang màu R&B ấy, chứ còn anh không hát kiểu thuần ballad. Nếu mà thuần ballad thì nó sẽ những người hát thuần ballad thì cái cột hơi của họ nó sẽ dài hơn và nó sẽ kiểu cái nó sẽ giọng nó rền hơn ấy. Nhưng mà anh thích hát cái kiểu cảm xúc hơn ấy. Đâm ra là kể cả những cái lúc mà anh viết bài ballad này nó sẽ hơi có cái màu nó sang R&B một tí. Nên là hát được ballad hay nó không đơn giản đâu. Các em muốn hát tiến bộ lên ấy thì phải tập hát ballad nhiều vào. Lúc đó em mới thật sự hiểu được là tại sao có những người này hát nhưng mà tại sao chỉ có một người mới hát mới hay thôi.
Hoàn thành bức tranh về tình yêu, trong đó mở tên anh. Tình đơn phương ấy quá đậm sâu, anh tìm về nơi ta đã ban đầu. Một cảm xúc nó khá là rối và nó khá khó hiểu để mình có thể lột tả được nó ra. Lơ lửng, nó bị mắc kẹt lại ở giữa, kiểu nó không được, mình không có được thổ lộ tình cảm mà cũng không dứt được. Ví dụ như anh Long Hoàng thì em đang thấy cảm xúc của anh ấy là buồn, còn Phúc Nguyên thì là kiểu ân hận, còn em thì đang gọi là nó vừa bực bội, nó vừa nhức nhối, nó vừa mang nhiều cảm xúc lẫn lộn khác nhau, như kiểu một cái điên tình kiểu vậy. Và ngoài đời cũng cọc thế, muốn mang cái sự cọc đấy của em lên sân khấu. 갑자기 생각나네. 롱아, 너 그 마지막에 마지막 그 부분 노래 뭐지? 완전 고음으로 지를 때 그거 할 때 너 습관적으로 다다다다다. 나중에 영상 봐봐. 너 다다다다다 이렇게 하는데 절대 안 돼. 진짜 VOD 판독. 진짜 심하게 해 너. 거의 이 정도야 진짜. 차라리 하고 싶으면 손을 써. 차라리 손을 쓰고. 너희들은 이번에는 노래하는 배우야. 계속 연기해야 돼 끝까지. Thế này phải đau khổ vào. 이게 될 수도 있고. 사람들이 다 한 명씩 보고 있잖아. 근데 한 명만 다른 감정을 느끼고 있으면 티가 나니까. Như cái bài trước thì nó có vũ đạo mà mình vừa hát mình phải tập trung vào những cái vũ đạo thì mình sẽ không đỡ các thừa. Lúc đấy mình kiểu mình đặt cảm xúc xong mình feel quá, mình feel vào để mình hát thì mình những cái tay cái chân của mình nó làm mình không biết. 우엔이는 2절 벌스 나올 때 너무 무거워. 좀 더 가볍게 따라라라 라라라라 이러면서 나와주면 좋을 것 같은데 약간 넌 지금 Giờ khi em cạnh anh đã cho thật nhanh, vô tư không gìn giữ để khi nhận ra yêu em nhiều quá. Cái đoạn mà thầy nói là nó đi khá là nặng nề á, thì em đã cũng áp dụng một xíu cái cố tình của em để lột tả ra được cái cảm xúc đó nhiều hơn. Vì mình muốn nó như vậy. 노래 안 부를 때 걸을 때 자꾸 약간 너네가 걷는 거를 의식을 해가지고 저번에 수민 선생님도 얘기하셨긴 한데 자꾸 이렇게 걷거든? 안돼! 안 되는데 진짜 너 이건 너무 연기야, 너무 연기야. 일단 어찌됐건 이 노래가 무슨 가사를 가지고 있고 어떤 감정인지는 너희들이 알지만 이런 경험이 없을 수도 있잖아. 이게 가사를 보면 어떤 파트는 그냥 대화하는 느낌, 아니면 어떤 파트는 그냥 혼잣말. 그런 상황에 너희가 있다면 어떤 시선 처리를 하고 어떤 표정으로 할지를 더 생각하면 감정 표현하는 데 도움이 될 거야. Em có coi một bộ phim Summer, Our Beloved Summer. Thì cái bộ phim đó của em cũng rất thích cái cặp đôi được hạnh phúc. Nhưng mà người bạn thân của nhân vật chính đó cũng rất là đau buồn. Anh ấy không vỡ nát hay là suy sụp, nhưng mà vẫn phải cam chịu. Nội tâm nó đang đấu nhau rất là nhiều. Buổi tối em nằm em suy nghĩ là nếu như mà mình là người nhân vật đó thì mình sẽ thấy chuyện đó như thế nào. Và bây giờ là màn trình diễn tiếp theo. Các bạn sẵn sàng chưa? Hãy cùng nhau chào đón tiết mục vô cổ đến từ nhóm Tân Binh thăng cấp. Xin mời các bạn hãy dành cảm xúc và trái tim mình hòa cùng những giai điệu của ca khúc Khóc Cùng Em. Chính lại từ
Techcombank xin lời tự động, mỗi ngày thêm giá trị. One Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3, đang mở bán vé chính thức trên Ticketbox. Cuộc gọi đến và như mọi khi là lặng nghe em khóc. I try so very hard to listen your story, but you don't know it hurt me so bad. Câu trời trong đêm đêm đông buốt giá kia xe bất lành, đôi tay dấu ác mộng dọa dẫm hy vọng càng mong manh, vui trốn tổn thương. Tội con tim này đơn phương, Chờ đợi một người rồi biết chẳng có cơ hội, buồn phiền người chúa lên đôi vai này. Một vòng tròn tối tăm không ra lối, đó là những gì mà anh phải kiềm nén tất cả đau đớn. Tuổi thơ đẹp bên em, làm gì để ngần ấy với sao khép lại, rồi đi bao ngày nào chiều nào, sợ ngày nào nếu tiếng vỡ chạm mai, chuyện tình về trái tim sao không ngờ, bên này trái tim hạnh phúc hóa thành bức tranh về tình yêu, trong đó mở tên anh. Anh đã biết tình mình nhiều khoảng trống thuộc về miền hư vô. Anh biết anh chẳng thể dám đối diện, rằng có lẽ anh chỉ mơ một giấc mơ vô thường, lại mơ bên anh một cách đầy kiêu hãnh. Khi em cạnh anh, time trôi thật nhanh, anh vô tư không gìn giữ, đến khi nhận ra yêu em nhiều quá, anh cứ làm mình dây dứt. You only make me sober, quá khứ thực khiến anh phải tôn thờ, giờ thì quá trễ để hàn gắn những vun vỡ. Chờ đợi một người dù biết chẳng có cơ hội, buồn phiền người chốt lên đôi vai này. Một vòng tròn tối tăm không ra lối, đó là những gì mà anh phải kiềm nén tất cả đau đớn. Tuổi thơ đẹp bên em, làm gì để ngần ấy biết sao khép lại, giờ ngày nào nếu tiếng vỡ chẳng mai. Chuyện tình về trái tim sao không ngờ, đây là trái tim hạnh phúc hòa thành bức tranh về tình yêu, trong đó mở tên anh. Tình đơn phương ấy quá đậm sâu, anh tìm về nơi ta đã bắt đầu, gặm nhấm những tổn thương ở trong tim mình để lại một ký ức tốt trong ta. Tôi lấy chính bản thân mình sâu trong lòng, chuyện tình này bao lâu sẽ phôi pha. Chờ đợi mọi người dù biết chẳng có cơ hội, muôn phiền người chốt lên đôi vai này. Một vòng tròn tối tăm không ra lối, đó là những gì mà anh phải kiềm nén tất cả đau đớn. Tuổi thơ đẹp bên em, sao khép lại, giờ ngày nào nếu tiếng vỡ chẳng mai. Chuyện tình về trái tim sao khúc ngã,
bài hát nó mang cho mình nhiều cảm xúc nhất. Đến cái đoạn cuối là mình cũng đã hơi bị xúc động quá khi mà các em thể hiện từ lúc mà còn đang trong phòng thu rồi phòng tập các thứ nọ, thì nó chỉ ở mức gọi là tạm được thôi. Thế nhưng mà đến ngày hôm nay mình cảm thấy như là Long, thấy Duy, thấy Nguyên là chút toàn bộ những cái gì mà các bạn có ra để thể hiện cái ca khúc này. Mình cảm thấy rất là xúc động và rất là hãnh diện, bởi vì mình được dẫn dắt các em. Các em là những người rất là cố gắng và rất là chăm chỉ. Và sau một cái khoảng thời gian mà được tập luyện, cũng như là mình biết rằng các em đã tập bài này rất là nhiều, như Nguyên nó kể là Long hát liên tục, thì mình cũng cảm thấy là mình được một cái sự gọi là tôn trọng cho cái công việc, đó chính là mình truyền đạt lại những cái lời hay ý đẹp trong bài hát cho các bạn. Tiết mục vô cổ hôm nay là kiểu như là tiết mục đẹp nhất từ trước tới nay ấy. Tiết mục vô cổ đẹp nhất từ trước tới nay, từ cái show trước tới show này rất là đẹp luôn, kiểu như là ba chàng hoàng tử hát ballad, và rất là tự hào với các em ấy. Mà nói chung là siêu tự hào, siêu thích cái tiết mục vô cổ hôm nay, và em nghĩ là tiết mục này sẽ là một cái gì đấy rất là ok đấy. 他们有一个 ending， 他们有一个走位，哇，鸡皮疙瘩。其实从他一开始，大家那个坐定，然后第一个声音出来，他那个有点偏低频的声音，我就觉得哇，其实他的音色很好听。我就一开口，我就有点陷入他里面那个情境、那个氛围里面。Một lần nữa xin được giới thiệu Phúc Nguyên, Cảm ơn mọi người. Đức Duy Cảm ơn mọi người. và vocalist với chất giọng cao vút Long Hoàng. Trải nghiệm âm nhạc lần này với các em như thế nào? Thật sự Phúc Nguyên rất là mong chờ khi mà anh Suvin đã tin tưởng Phúc Nguyên và cho Phúc Nguyên thử một lần hát ballad. Thật sự là hát cho mọi người nghe một cái bài nó rất là buồn luôn, nhưng mà Phúc Nguyên cảm thấy nó rất là nhiều dây dứt và rất là nhiều ý nghĩa trong bài hát này, và Phúc Nguyên đã chờ cái khoảnh khắc này rất là lâu rồi. Cảm ơn mọi người. Thế còn Đức Duy thì sao? Em lấy trải nghiệm ở đâu để hát cái bài hát này? Thường thì nếu mà hát những ca khúc như này thì em sẽ xem lại lời bài hát và em tự tưởng tượng trong đầu, coi đấy là mình đã từng trải qua rồi. Còn Long Hoàng thì sao ạ? Trải nghiệm nghệ thuật lần này như thế nào? Để hát được bài này em nghĩ là em phải gọi là vay mượn cảm xúc rất là nhiều để có thể thể hiện được ca khúc này. Mọi người thấy Long hát đã đủ buồn chưa ạ? Đã giống thất tình chưa ạ? Vâng ạ. Ca khúc của Mr. Zero ra mắt từ năm 2020 nhưng ngày hôm nay được mang một màu sắc âm nhạc hoàn toàn mới. Không biết là mọi người có nhận ra cái phiên bản cũ của ca khúc này không ạ? Không còn nhìn thấy những cái màu sắc cũ nữa, mà thực sự thì đây đã là một sự nhào nặn hoàn toàn mới. Chắc là chúng ta phải gửi lời cảm ơn đến những người đứng đằng sau ca khúc này, đã làm nên một cái phiên bản, một diện mạo hoàn toàn mới như thế để cho các em có thể thỏa sức thể hiện mình. Cũng dành lời cảm ơn đến bố Suvin đã thức khuya để viết cho tụi em những cái line nó rất là sâu sắc và heartbreaking. Và cũng rất là cảm ơn các thầy đã dạy cho tụi em cái cách hát mà cho nó mượt mà nhất và bộc lộ được hết những cái câu từ mà anh Suvin muốn nói, thì cảm ơn các thầy rất nhiều. Bây giờ mình sẽ găm vào tâm trí của mọi người một lần nữa một đoạn mà các em ưng ý nhất trong bài hát này. Có thể một trong ba người hát cũng được. Với Duy thì Duy thích đàn X-Pac không? Có, lúc nào cũng thích. Lúc nào cũng thích X-Pac của anh Suvin biết hết. Thì hát lại một lần X-Pac cho mọi người nghe cho rõ đi. Dạ. Trong bài này thì cả ba người đều có X-Pac riêng. Thế thì mình chia nhau ra nhé. Anh đã biết tình mình nhiều khoảng trống thuộc về miền hư vô. Anh biết anh chẳng thể dám đối diện, rằng có lẽ anh chỉ mơ một giấc mơ vô thường, là em ở bên anh một cách đầy kiêu hãnh. Khi em cạnh anh, time trôi thật nhanh, anh vô tư không gìn giữ, đến khi nhận ra yêu em nhiều quá, anh tự làm mình day dứt. You only make me sober. Quá khứ thực khiến anh phải tôn thờ,
giờ thì quá trễ để hàn gắn những vụn vỡ. Từng đơn phương ấy quá đậm sâu, anh tìm về nơi ta đã bắt đầu. Gầm nhấm những tổn thương ở trong tim mình để lại một ký ức tô trong ta. Từ hồi lấy chính bản thân mình sâu trong lòng, chuyện tình này bao lâu sẽ phôi phá. Long ở nhà tập câu này nhiều lắm đó mọi người. Cứ đi tắm với mình là cứ hát câu đó mãi thôi. Và ngày hôm nay không có backing track, không có bất cứ một cái công cụ hỗ trợ nào cả. Và giọng hát của các em rất là soft, rất tình cảm. Chúc mừng cho bộ ba của chúng ta. Cảm ơn mọi người. Cảm ơn mọi người. Một lần nữa trên sân khấu, Phúc Nguyên, Đức Duy và Long Hoàng. Thank you. Thank you, xin cảm ơn các bạn. Còn bây giờ chúng ta sẽ cùng bình chọn cho tiết mục vừa rồi để xem họ có thể vượt qua mức thử thách cho buổi tối ngày hôm nay hay không. Cổng bình chọn xin được chính thức mở và đón nhận những tình cảm yêu thương của quý vị và các bạn. Xin mời. Và lúc này thì sân khấu của chúng ta đã thay đổi cho một set diễn hoàn toàn bùng nổ, mới tinh dành cho quý vị khán giả. Nếu như những phần trình diễn trước chúng ta đã đắm chìm trong những giai điệu âm nhạc, trong những kỹ thuật trình diễn thanh nhạc ở trên sân khấu với những ca khúc vocal đến từ Phoenix và nhóm Tân binh thăng cấp Việt Nam, thì lần này sân khấu sẽ thay đổi hoàn toàn. Tâm trạng âm nhạc của chúng ta sẽ được đảo ngược bởi vì ngay sau đây sẽ là những phần trình diễn bùng nổ trên sân khấu ạ. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3. Đang mở bán vé chính thức trên Ticket Box. Phan Cấn là bé Năng, vậy Phan Cấn phải nhập hội xoàn nha. Mọi người đã tải Mango Plus về đã săn vote khủng mỗi ngày chưa? Nhanh nhanh đi nha, chậm ngày nào á là mất vote ngày đó đó. Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Nếu anh Sơn, mời anh luôn câu đầu. Từ từ, đọc tên, điểm danh. Lâm Anh. Lâm Anh. Duy Lân ạ. Lân. Quan. Quan. Hiếu. Tân ạ. Tân. Cường. Sơn. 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 Quân. Hết chưa? Subi. Subi. Có khi chỉ có được một thôi. Một là cứu cả ba, hai là không cứu. Rồi, nghe review bài lại một lần đã nhá. Xong rồi bài này mình sẽ cùng bàn xem ai hát câu nào hợp. Cho em nhạc to lên xíu ạ. Em cảm ơn. Ôi cái tình duyên hỏi trời cao, định buông mà sao con không làm được. Anh lùi lại một bước và con tim cháy sức. Ôi đôi khi anh chỉ bị ước bơ. Bên trong đây khi sức phục hồi là một lúc nghĩ thêm ôi là càng tức tức. Mà thôi chẳng làm sao, gương vỡ thì làm lành nhặt đi đừng để dài. Ơi ơi làm sao gương vỡ lại lành. Biết thế anh nhịn cho nhanh, ôi cái tâm trí rung dốc không phai. Liverpool, hey, nhìn em một tay thì cứ mất gì đâu. Dù là dần hơn với quanh, nhớ thương nhiều quá sau nỡ tanh bành. Để việc giàu dành cho anh, ngủ chỉ thật nhanh gương vỡ lần lành. Bài này 3 phút 05 giây. Toàn full hát luôn, hát full từ đầu đến cuối, không có dance break. Không dance break. Hồi dance break gì nữa, dance break lắm quá. Vòng nào cũng dance break rồi. Nhảy là phải nhảy đoạn điệp khúc. Bây giờ ví dụ em ra audio cứ bị dance break hoài chán lắm. Rồi. Ôi cái tình duyên ở trời cao, định buông mà sao con không làm được. Là một người, xong rồi một người tiếp theo vào luôn. Anh lùi lại một bước với con tim chơi xước. Ôi đôi khi anh ước bên trong kia xước phục hồi là một lúc nghĩ thêm là cái tức. Vẫn cái người mà hát lúc nãy thì sẽ hát cái câu là mà thôi chẳng làm sao gương vỡ thì làm lành nhặt tí được để dành. Mà thôi. Ông này đâu có trong bài này đâu, ông cứ ô a gì nhảy ông nhỉ? Tham vọng. Thử giọng này lỡ thấy hợp quá. Lúc nãy giờ ông cứ ngồi hát như kiểu là mình cứ nhớ nhầm ông này đang ở bên này ấy. Hát như thật. Lúc đầu anh định xếp là cái câu đầu này là Long Hoàng sẽ là người mở đầu đấy.
Ôi cái tình duyên. Thế này. Ôi cái tình duyên ôi trời cao đỉnh bước mà sao cũng không làm được. Sao cao nhỉ? Cao mà anh, bài này cao, bài này cao lắm. Bài này chới với luôn đấy. Bài này cũng đoạn điệp khúc của nó cũng si liên tục như bài Thằng Vĩ đang ở bên kia kìa, có bảo nó xuống tông không? Xuống nửa đi nhở. Cao quá. Bài này cũng xí đấy anh ạ. Cũng xí luôn à? Cũng xí ngang bài khóc cùng em luôn anh. Không thua kém gì bài ballad. Thế xuống nửa tông nhá. Ok. Trừ 1 tông. Nói chung là ấy, các cái bài ấy, cái nốt cao nó chỉ lên đến tầm la đến la thăng là ok. Còn lên đến si thì hơi cao so với các em. Không, nó là cao ấy nhưng mà hơi đâu. Đa phần giọng của mấy đứa nó là kiểu tenor hoặc là tenor 1, chưa đứa nào lên tenor 2 được. Tenor non. Tenor. Bariton. Long, hát thử câu đầu anh nghe. Em á, em ấy mà, em qua bài kia rồi mà. Nhờ. Nãy giờ. Làm ơn những đứa nào mà không ở trong bài này ra kia ngồi được. Em đi đi. 3 thằng áo đen anh ơi. Nhớ 3 thằng áo đen là được. Thôi, từ từ để nghiên cứu lại nào. Cái đoạn đầu này phải là một giọng cao. Sơn đéo lên này. Sơn. Ôi cái tình duyên ở trời cao định buông mà sao cũng không làm được. Sơn đi. Xong rồi cái câu thứ hai là một là Cường hoặc là Quan. Anh lùi một bước và có tim cháy xước, ôi nhân đại bước ước. Tất nhiên là em rồi. Cái hát phải hát đoạn cao chứ. Anh vocal mà. Ok. Nhiều đoạn đấy cho em đi. Bên trong là bây giờ xước phục hồi là một lúc tức. Ôi nhưng mà thôi. Em chơi câu đầu nhá, và cái câu này luôn. Dạ. Có dễ đoán. Cái gì? Em bảo là dễ đoán. Có dễ đoán á? Ai? Không, em bởi vì em cũng nghĩ anh Sơn hợp câu đầu rồi. Đâu, trong bài này còn đầy câu cao ấy. Nhưng mà... em thấy anh Sơn cũng nguyện vọng câu đầu từ đầu rồi. Bây giờ bài này em muốn hát hay rap nào? Em muốn cả hai. Tham lam quá. Anh cứ thử đi ạ. Nhưng mà nhá, anh nói trước ấy là giọng của Quan nó sẽ hợp cái kiểu là những cái đoạn mà nó không phải là ngũ cung. Tại vì ngũ cung nó sẽ phải là kiểu nó hơi láy với cả nó luyến được cơ. Còn giọng em sẽ phải hát những cái đoạn nào mà nó kiểu ngầu thẳng ấy. Anh đang muốn là thay vì là Cường vào cái câu 2 thì là em sẽ vào cái câu 2 đấy. Anh lùi lại một bước với con tim cháy xước, ôi khi anh ước bên trong nó kia xước phục hồi là một lúc thêm tước. Cường này anh. Em thích cái đoạn này. Anh biết lỗi rồi. Ê, đoạn này khó lắm anh ơi. Câu của Cường anh đang xếp là đoạn này khó lắm ấy. Cứ cho tôi từng người hát. Em nghĩ anh cứ đi từ đầu đến cuối đi anh ạ. Anh cứ đi một lượt từ đầu đến cuối rồi anh, xong rồi ướm. Mấy anh em cứ đừng dành để anh Subin nói đã. Có ai dành đâu. Phải dành đâu. Ơi làm sao gương vỡ lại lành. Là mình hát nhiều pre quá, đang hơi dễ đoán quá nhỉ. Ông Hoàng hát pre à? Anh ơi, khó đoán nhất là em nghĩ nên cho anh Cường. Hát luôn. Cực kỳ khó đoán luôn. Kịch bản khó đoán. Cường. Thử đi. Đội trưởng hát thử đội trưởng. Quá dễ với Cường. Thử đi. Không được, đang không. Ta đang uống. Đấy, anh nhìn nó kìa, nó. Anh thích hát hả? Dì Năm thích hát đúng không? Rồi bây giờ từ từ nhá, bài này ai thích rap? Em ạ, để em ạ. Rồi một rồi đó. Em rap thì em rap melody thôi chứ không có rap thẳng. Bình thường anh ngồi mình anh chia dễ lắm. Giờ ngồi thêm 11 cái đầu nữa, giờ đầu muốn nổ tung luôn đấy. Khó vãi. 11 cái mồm ấy ạ. 11 cái tôi. Có 8 cái thôi. 3 cái này có bài rồi. Không được dành. Không thì em rap melody cũng được. Cũng được. Không biết cứu được nhiều. Không biết cứu tới mình không nữa. Cơm nước bánh chay hơi làm sao cứng vỡ lại biết thế anh nhịn cho nhanh ôi cái tâm trí rung dốc không phai ơi lại như cơm nước bánh chay như ăn cá lóc không canh để đơn chiếc ôm tấm mau mai. Cái đoạn mà
ơi ơi là tất cả mọi người cùng hát vô nhá. Lúc mà thu thì sẽ lấy giọng của mọi người luôn. Và sẽ có người hát lai chính và sẽ có bè. Sẽ có người hát bè, sẽ có người hát chính. Ơi ơi làm sao gương vỡ lai lành. Là tất cả mọi người cùng hát. Xong rồi Tân sẽ hát. Biết anh nhịn cho nhanh, sẽ không giúp không phanh. Ơi là những cơn nước. Ý là em vẫn hát cả, nhưng mà trong cái đoạn mà ơi ấy là sẽ có giọng của tất cả mọi người luôn. Đúng không? Ông Hoàng re-chorus trở lại. Bao nhiêu những lời tha nói cưng em chỉ có mỗi tôi xin em cứ như một tầm thôi. Câu này khó đấy, là này khó. Là này mới khó này. Hát thử cho anh câu đấy mà. Anh biết lỗi rồi. Bao nhiêu những lời tha nói cưng em chỉ có mỗi tôi xin em đừng nói cứ như em là một thằng tôi. Cao quá vậy. Giảm nửa tông mà. Hát thử câu đấy. Anh biết lỗi rồi, bao nhiêu những lời than nói cưng em chỉ có mỗi tôi, xin baby đừng nói cứ như. Xin baby đừng nói. Xin baby đừng nói cứ như anh là một thằng, cứ như anh là một thằng. Anh biết lỗi rồi. Anh biết lỗi rồi, bao nhiêu những lời than nói cưng em chỉ có mỗi tôi, xin baby đừng nói. Lên. Đấy chưa? Cái bài này cũng khó đâu có gì cái bài kia đâu. Cứ như em là một thằng tôi. Anh xếp là em sẽ hát câu này nè. Thế thì bây giờ Sơn lại hát câu này nữa thì Sơn hát. Em nhiều quá, em nhiều quá. Em hát câu đầu anh xem nào. Ôi, ôi cái tình duyên ở trời cao đỉnh nguông mà sao con không làm được. Nope. Không làm được. Không, Hà nửa tông mà, Hà nửa cung mà. Đây để anh nhắn tin cho anh Vịnh luôn. Anh Hồ về tình tam ở hát sao ta? Anh về nhặt mảnh tích tình tang mơ màn miên man. Rồi, đoạn tao rồi đấy. Trước giờ hò hẹn tràn lan khi đàn anh vang muôn ngàn bế bang. Mình anh ngồi đây tơ tớ nói đây vẫn đang ngồi ngàng. Mình anh ngồi đây tơ tớ em gì ai muốn sẽ ngổ ngang. Rồi, ghê được, cây không cao lắm. Rồi, chốt. Chốt à? Chốt. Em xin câu đấy rồi. Để câu thấp mày dành như cái đoạn biết là anh em có cái tôi gì nhưng hiểu rõ thì không nề nở tôi giận. Đang không muốn rap, đang muốn hát. Rap nhiều quá chán quá. Không muốn phá kén lắm. Thế thôi, anh Cường hát luôn câu đầu. Chịu. Một semitone hay là một tone? Một tông luôn đi anh ơi. Một cung thì mất màu. Đúng rồi, một tông. Mất màu. Tông thì mất màu, nghĩa là nửa cung thôi. Nốt cao nhất của bài này là nốt nào? Xí. Đâu. Dù là dân đơn với quanh nhưng ta yêu quá sao nó tanh bành. Để việc dù dành cho anh nhưng ta yêu nó là Hát mà bài này khóc không mà. Ai cũng khóc bài này hết. La mi Si. Cao đấy nhở? Cao mày. Xuống một tông đấy. Nếu mà như này thì sao? Cứ như anh là một thằng tôi. Cứ như anh là một thằng tôi. Đấy là xuống nửa tông đấy. Cứ. Ôi cái tình duyên mặt trời cao. Ôi cái tình duyên ở trời cao đỉnh nguông mà sao con không làm được. Là son thăng. Con làm được rồi, con làm được rồi. Không làm được. Mọi người chốt chắc nhá. Mình đổi một lần là mình không có đổi lại lên thêm lần nữa đâu. Nên là cân nhắc kỹ cái việc chỉnh tone này nhá. Anh chỉ nhờ được anh Vịnh đổi một lần thôi. Nếu có câu đầu thì là em được, cố được. Bây giờ cùng cái tone đấy nhưng mà em hát cái câu anh biết lỗi rồi,
Anh biết lỗi rồi, bao nhiêu những lời than nói. Cưng em chỉ mỗi tôi. Cưng em chỉ có mỗi tôi, xin cứ như anh là một thằng tôi. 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 Với còn ai ta? Câu đấy em hát được chưa? Nếu mà xuống nửa tông thử đi. Xin baby đừng nói. Thả lỏng ra, thả lỏng ra. Cứ như một thằng tôi. Cứ như một thằng tôi. Âm này khó thật. Bài này có đoạn nào thấp? Không có. Thôi chắc mình thay đổi hình tượng mình rap. Anh hát đi Cường. Cứu em đi. Cũng kẻ hát quá nhưng mà bài này chịu à. Bây giờ đổi nhá, bây giờ đổi ngược lại. Bây giờ Sơn hát câu đấy. Bài perform lần này cái line hát nó cũng không có cái gì gọi là dễ hơn bài vocal cả, tại vì bài này rất là cao. Em cũng cảm thấy khi mà em bước qua bài perform thì sẽ đỡ được một phần nào vocal cho anh em perform hơn. Mấy nghe cao qua bài vocal hết rồi. Ôi cái tình duyên ở trời cao mà sao con không làm được. Ôi cái tình duyên ở trời cao định buông mà sao con không làm được. Mà rồi chẳng làm sao gương vắt thì làm lành nhặt đi đừng để danh. Ơi làm sao gương vỡ lại lành. Biết thế anh nhịn cho nhanh. Ôi cái tâm. Em phải hát bẹt cái giọng ra ấy. Sắt xéo lên. Xéo sắt. Sắt xéo sắt. Cái tinh thần cái thái độ ấy là nó phải kiểu xéo sắt ấy. Là nó sẽ kiểu ơi ơi làm sao gương vỡ lại lành. Biết cái thế nhìn cho nhanh. Ôi tâm trí xuống rõ không phanh. Đó. Ôi xuống cái dòng này được à? Thế thì phải xuống một tông. Ok, đăng ký xuống một tông nhá. Chắc nhá, xuống một tông nhá. Rồi. Anh biết lỗi rồi, bao nhiêu người ta nói. Cưng em chỉ có mỗi tôi, xin baby em nói. Cứ như anh là một thằng tôi. Lần lúc la là lên được. Cứ như anh một thằng tôi. Cứ như anh là một thằng tôi. Lúc đấy thì anh em đều lên được, ai cũng lên được. Đâu Cường lên ơi. Đó không? Chưa câu tiếp. Biết là anh em có cái tôi riêng nhưng yêu dỗi không nên đâu. Lân đọc câu này không? Cho Lân đọc câu này nhá. Đọc cái kiểu nó sẽ cao, từ cao xuống thấp ấy. Đó. Lân ha. Dạ. Rồi điệp khúc 1. Bài trước Quan hát điệp khúc rồi. Bài này cho Quan hát câu khác. Hiếu chưa được hát điệp khúc lần nào. Cho Hiếu hát điệp khúc lần này đi. Lùi một bước, nhìn nhau một tí có mất gì đâu. Lùi một bước, nhìn nhau một tí có mất gì đâu. Dù là giận hơn vây quanh, yêu thương nhiều quá sao nỡ tanh bành. Để lại việc dỗ dành cho anh. Yên như thế. Để việc dỗ dành cho anh. Muốn thật nhanh gương vỡ làm lại. Chính nó đấy. Rồi, tập kỹ câu đấy nhá. Không biết cứu. Thôi nhưng mà điệp khúc cũng vui rồi. Góc giọng nghệ sĩ Minh Hiếu. Baby à, bắt máy coi. Giọng nó để em chưa? Đừng có đụng chân đụng tay vào bài này. Xong rồi Quan đọc giúp anh cái câu này. Baby à. Baby à, bắt máy cái coi. Cứ cẩm tí. Bảo bối à. Ôi ôi. Tôi phải nói bao nhiêu lần thì các em mới hiểu cho cương vị của tôi đây. Hả các bảo bối. Anh nghĩ là đổi cái câu baby à thành bảo bối à đi. Bảo bối à. Nghe nó buồn cười hơn đấy. Từ đầu giờ không hát gì hết, cắt giọng cái bảo bối à. Quân cũng chưa có câu nào. Trước giờ họ hẹn tràn lan khi đàn anh vang luôn đàn bé ba. Mình anh ngồi đây tớ để gì ai muốn sang ngô ngà. Sẽ phải tập cái câu đấy nhá. Dạ. Em rên rồi Tân. Đâu có rên. Lý do bị đóng băng. Đâu lòng.
Rồi thử nhá, cứ chia tạm đi đã. Rồi. Anh biết lỗi rồi. Cường có lên được câu đấy không ta? Anh biết lỗi rồi. Cô dành cho em mà. Cứ là 2, 3. Nó không, mẹ làm ra được. Bao nhiêu lời ta nói. Bao nhiêu lời ta nói. Cưng em chỉ có mỗi tôi, baby xin đừng nói. Cứ như không, em không đọc hát được. Cố tình đấy. Có tình đấy. Và cưới là nốt gì đây anh? Là được. Cho đơn. Chỉ được hát cái hook nào cho em hát cái hook với anh. Đây, hook tiếp theo đây này, hook tiếp theo là hát chung với mọi người này. Hát chung với mọi người này. Hát chung mọi người. Cày. Thì đúng là cái đoạn cuối anh đang định để cho tất cả mọi người hát chung mà. Nhớ cái hook đấy, anh được hát làm gì? Anh hát cao đi để em hát thấp cho. Rồi. Xin tiền lương. Xong. Help. Đi ăn anh em. Ăn ơi. Đồ ăn đến chưa nhỉ? Free rồi đúng không? Chắc phỏng vấn nữa nè. Phỏng vấn à? Phỏng vấn nhanh mà. Tranh thủ đi phỏng vấn đi, xong rồi anh em ra ăn. Gọi đồ ăn đến. White Concert by Year One. Festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3 đang mở bán vé chính thức trên Ticketbox. Chết là giống khủng quá à. Yeah. Mệt quá. Yeah. Đấy là ngồi đi. Cứ qua cho em sạc pin đây. Bớt than đi. Thôi ngồi dậy coi clip cho phấn chấn lên không? Đâu? Clip gì? Clip cuốn này. Cuốn. Không có gì vui á. Vậy mà không chịu nữa. Chịu rồi, vậy thì chịu rồi. Thôi, chị coi clip nhảy đi. Thôi mới phải nhảy 9 tiếng xong rồi không coi đâu, ghê quá. Thôi, thông cảm với cậu bé. Chỉ có 2 cái năm mới hiểu nhau thôi. Xem đây này. Ủa? Xô chưa? Đấy, phải từ từ mới hấp dẫn với thú vị chứ. Cái này là secret, bất ngờ, phải xem từng người mới vui. Vui dữ không? Không vui là 3 đánh 1 á nha. Yên tâm. Don't worry. Hãy xem sức mạnh của Nguyễn Lâm Anh này. Wow, chính xác. Wow, thiệt á. Ok không? Đâu cho coi lại nữa đi. Không, bất ngờ không? Hay vậy ta. Thích nhảy. Cái gì mà ghê gớm quá vậy? Nói gì vậy, cho anh coi rồi. Cho coi với. Cái này nhá. Ok, coi. Bom đấy. Hơi bị hay đấy. Bom đâu luôn đấy. Đâu nổ sao? Đây. Nổ dữ. Trời, cái gì mà ghê dữ vậy? Thôi đi biết á. Chả quan tâm. Hơi bị hay ấy. Xem nào. Mà không được sốc nhá. Có gì đâu. Em nghĩ anh không chịu được đâu. Sốc. Chả tin. Đây này. Wow. Cái gì mà ghê gớm vậy? Em nghĩ anh không chịu được đâu. Sốc. Chả tin. Thấy chưa nói rồi mà. Gì rồi đúng không? Anh không chịu được đâu. Rồi đây. Lần cuối này. Các anh hãy xem đây. Các anh thấy sao? I want to. Chưa biết tôi cũng muốn. Ok, thế thì lại đây anh chỉ cho. Anh chỉ luôn hả? Anh chỉ cho, Lâm Anh chỉ cho. Động tác.
Ôi cái tình duyên hỏi trời cao, định buông mà sao con không làm được. Hello hello. Xin chào. Xin chào. Xin chào. 컨디션 어때요? Good, good. 굿? 웬일이야, 희우? 좀 자신 있어요, 오늘? Luôn tự tin ạ. 그럼 바로 봐도 되겠죠? 네. 바로 봐볼까요? Triển khai. 오케이, 멤버 스탠바이 해주시고. Ôi cái tình duyên mà trời cao, định buông mà sao con không làm được. Anh luôn là một thuở và con tim cháy sửa, và đôi khi chỉ biết ơn nữa. Bên trong là khiến sự phù khổ là một đồ nghĩ để mà là ơn nữa. Mà thôi chẳng làm sao, gương có thể làm lành nhạt khi đừng để sai. Ơi ơi, làm sao gương quá lai lai. Vì thế anh nhịn chờ nhai, có cái tâm trí su dốc không phải. Ơi ơi, lại như cơm nước bánh chay, nghiêng cả lóc không canh, đời đơn chiếc con ta mang lại. Vì số dành cho anh, muốn cho thân nhảy ngừng vỡ làm lại. Luôn một bữa nhìn nhau một tí thì có mất gì đâu. Luôn một bữa nhìn nhau một tí thì có mất gì đâu. Dù là dần thân vây quanh, nghe tôi nhiều quá sao nó thành bay. Để việc dỗ dành cho ai, muốn cho thật nhanh gương vỡ làm lại. 솔직히 지금 너네 나쁘지 않아. 나쁘진 않은데 베스트도 아니야. 나는 근데 너네한테 왜 자꾸 베스트를 원하냐면 너네가 베스트 할 수 있을 것 같아서 그래. 근데 이제 너네가 아이돌로 데뷔하려면 두 개를 다 할 수 있어야 돼. 오케이. 그리고 얘들아, 사실 이렇게 화목하게 끝내면 좋겠지만 이 팀에는 프리즈 되는 멤버가 있잖아. 그래서 사실 그 프리즈가 됐을 때, 물론 너네는 지금 프리즈가 안 되게끔 열심히 해주고 있지만 프리즈가 됐을 때의 경우를 대비해서 우리도 어느 정도 만들어 놓긴 해야 되거든. 그래서 지금 프리즈 되는 멤버 셋을 대신해줄 댄서 3분이 와 계셔. Chào mọi người ạ. 이 3분이 지금 민관이, 민단이, 희우를 대신해줄 프리즈 해주실 댄서 3분이시고, 근데 내가 지금 댄서분들을 어떻게 불러야 될지를 잘 모르겠어서 미안하지만 민관이, 희우, 민단이는 이름표를 댄서 3분께. Nói thẳng ra thì cảm xúc của em lúc đó cũng khá là sốc. Nó như một cái gáo nước lạnh tạt cho người em vậy. Kiểu nó bị một tí gì đó gọi là chạnh lòng, một tí gì đó gọi là bực tức trong người ấy, kiểu như là Khó chịu nha. Cảm thấy bị khó chịu lắm, bức rứt lắm. Đáng lẽ vị trí đó phải của mình, chứ không phải được thay thế bởi một ai đó. Cái bảng tên á, thì thật ra cái đấy bọn mình phí ở đấy giống như kiểu là một cái dấu ấn, một cái con người đang hiện diện ở trong cái show idol này, mà nó lại được nằm trên một cái cơ thể khác, thì thật sự như là cảm giác của một trong 3 người kia thì mình sẽ cảm thấy rất là đau lòng. 가볼게요. Ôi cái tình duyên ở trời cao, định buông mà sao con không làm được. Anh luôn là một nửa và con tim cháy sửa, một đôi khi chỉ biết ơn vỡ. Mình sống là kia sự phù khổ là một đủ nghĩ thêm một là cảm tưởng tớ. Mà thôi chẳng làm sao gương có thể làm lành nhạt cứ nhân mê say. Ơi ơi, làm sao gương vỡ lại lại. Vì thế anh nhịn trò nhanh, có cái tâm trí xuống dốc không phải. Ơi ơi, lại như cơm nước bánh chay, như cà lóc không canh.
em có cái tôi riêng, nhưng người yêu dỗi thì không nên đâu. Tôi dặn anh em này. 괜찮으세요? 넘어갈게요. 시간이 많진 않아서 조금 빨리빨리 넘어갈게요. 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, 4, 5 and 6 and 7, 8 and a 1, 2 and 3. Two, three, four, and ba da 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 boom. and 따라라따 딩딩. 이때 민ኳ님은 뒤. 네, 이때는 뒤에 하시다가 붐 하시면서 나오시면 돼요. 네. 지금 여기 멤버들 해볼 건데 그 프리즈된 멤버 3명 있잖아요. 지금 물론 뭐 할 수 있는 게 없어서 쉬고 있겠지만 그래도 지금 이 댄서 3분들 하시는 거 잘 봐뒀으면 좋겠어요. 오케이? Khó chịu. Ý là mình phải đứng ở ngoài mà nhìn cái vị trí của mình bị thay thế bởi một người khác. Tại vì hiện tại thật sự là em không muốn cái vị trí của em bị thay thế bởi một ai khác. Vì em là chính em. Hơi chạnh lòng, hơi buồn, hơi suy nghĩ nhiều, kiểu trời ơi, đây cái chỗ đấy là của mình, chỗ đấy chắc chắn là của mình, nhưng mà tại sao kiểu nhìn người khác vào nhảy cái line đấy của mình, kiểu cảm giác nó khó tả. Ba bạn dancer là dancer chuyên nghiệp rồi, nên là khi ghép vào bài cũng rất là nhanh, em cũng hiểu. Tại vì em cũng là một dancer, từng là một dancer mà. Nhưng mà khi mà thấy các bạn tập thì cái động lực của em nó lại thôi thúc em nhiều hơn. Và em nghĩ là cái bài Gương Vỡ lần này gọi là để hoàn thiện và thăng hoa nhất thì nên chỉ có đủ 8 thành viên của Tân binh Đàn Năng thôi. Biểu diễn thì nó sẽ thăng hoa. Em nghĩ là như vậy. 감사합니다. 고생하셨습니다. 명찰 이제 주셔도 괜찮습니다. Lấy lại vương miện của chính mình. Đau lòng thật sự luôn đó thì. Lại gọi bị trao vương miện nữa thì đúng đau lòng luôn đó. Ôi cái tình duyên nó trời cao, định mong mà sao tôi không làm được. Anh luôn là một nửa của con tim cháy sửa của đôi khi chỉ biết không ngờ. Mình và cả kia sự vụ khôi là một lúc nghĩ thêm một là cảm tưởng thơ. Gì anh đừng kể cho những cái đêm đầu của em làm không yêu. Với lâu tình mình không phải điều, thiếu em nhạc này là hết feel. Thật sự thì trong lúc tập thì các anh em lúc mà tập với dancer nhìn các anh em tập rất là không có happy, không enjoy lắm. Tại vì không phải là tụi em, không phải là các anh em thường ngày tập trung với nhau, ăn ở, nằm chung với nhau, nói chuyện với nhau, chia sẻ cùng với nhau. Nên là cái khoảng cách của mọi người khá là trì và nó khá là kiểu không enjoy lắm. Nhưng mà sau khi tụi em vào tập lại á thì em đã thấy mọi người được đẩy mood lên, gọi là tất cả 8 anh em chung một hơi thở vậy á, nên là em cảm thấy rất là vui. 지금 방금 그 앞뒤 잡은 건 좋았거든요.
할 수 있으면 조금 더 드라마틱하게 더 잡아주면 좋을 것 같고 희우는 마지막 대형 까먹지 말고. Thầy biên đạo đặt rất là nhiều tâm huyết vào bài này. Em nghĩ là khi mà tụi em có được một cái đội hình đầy đủ 8 thành viên trình diễn bài Gương Vỡ Làm Lành á, thì không gì có thể ngăn cản tụi em tỏa sáng với cái bài hát này được. Chờ ngày của tâm trí sâu sắc không phải ơi ơi lại như cơn nước bánh trải nhiều cả lóc không cay cái đơn chiếc con tâm nào ai. Đây là một cái bài hát rất là hay, phải nói thẳng luôn là đây là một cái sản phẩm rất là hay đến từ team sản xuất. Nó mang một cái nét của âm nhạc Việt Nam, ngũ cung. Ngoài ra thì nó vẫn có sự phá cách của âm nhạc hiện đại và thế giới. Và cái quan trọng nhất của cái bài hát này đó chính là cái hình ảnh cũng như là cái yếu tố nghệ thuật mà các bạn ấy đưa ra. Đây nó sẽ là cái bài hát mà khắc họa rõ nét nhất cái tính chất nghệ sĩ và cái yếu tố nghệ thuật của một nghệ sĩ mà các bạn ấy sẽ phải gửi đến cho khán giả. Nửa đầu ổn, đến cuối bắt đầu bất ổn, lưng tinh lang tang hết rồi. Hiếu ơi, Hiếu phải cố hơn nhiều nữa nhá, Hiếu nhảy sai nhiều lắm á. Sơn với Tân rộng, lùa bước là phải thấp xuống mấy cái đi cao hết rồi. Em đang căn xem là anh em có đi lùi xuống không ấy? Nhảy căng em mà hát live được cái câu đấy không nhỉ? Tập chưa? Trên phòng tập chưa? Thầy dạy thủ thuật. Hiếu vẫn xài đội hình cho Hiếu. Bài biên của Gương Vỡ Làm Lành này là một cái bài khá là khó và mật độ động tác nó cũng rất là dày, nhảy liên tục từ đầu đến cuối. Kèm theo đấy là những cái đoạn hát nó rất là cao nữa. Hiếu phải vừa hát vừa nhảy nữa. Và trong cái bài tổng duyệt ngày hôm nay thì Hiếu cũng bị quên một vài đoạn nên mình khá lo với vị trí của Hiếu. Hiếu phải dành thời gian tập nhiều hơn mọi người nha. Cái phần của em nó bị nhiều đoạn đang hơi bị lạc so với mọi người ấy. Có một vài đoạn em đứng sau thì không sao, nhưng mà có một đoạn mấy đoạn em đứng ngang hàng với các bạn là lòi ra hết đấy. Mai thi rồi, cố gắng thêm chiều tối nay tranh thủ lúc nào tập được lúc đấy, xong rồi mai còn thi nữa. Cái phần của em nó bị nhiều đoạn đang hơi bị lạc so với mọi người ấy. Mai thi rồi, cố gắng thêm chiều tối nay tranh thủ lúc nào tập được lúc đấy. White Concert by Year One, festival âm nhạc kéo dài hơn 10 tiếng với hơn 50 nghệ sĩ tại Vinhomes Ocean Park 3 đang mở bán vé chính thức trên Ticketpost. Các bé Năng ơi, Long đã tích đến nay được hơn 3.000 vote trên Mango Plus rồi nè. Hơi bị chăm chỉ nhá. Còn bạn nào chưa tải app để săn vote mỗi ngày thì tôi ở đây để nhắc mạnh đó nha. Tải liên. Săn vote mỗi ngày, tải Mango Plus ngay. Ơi ơi làm sao gương vỡ lại biết thật anh nhịn cho nhanh ôi cái tâm trí sung dốc không phải ơi ơi lại như cơm nữa bánh chanh nhường cả lóc không canh đời anh đón chiếc con tâm mau manh đau quá. Anh về nhận mệnh tình tan mơ màn miên man trước giờ hò hẹn tràn lan khi đàn anh van muôn ngàn bé ban mình anh ngồi đây thơ thán em gì ơi muốn dân ngò ngàng đợi một Lăng này quẹn coi thẳng người coi cái gì thôi lùi một bước nhìn nhau một tí có mất gì đâu lùi một bước nhìn nhau một tí có mất gì đâu dù là giận hờn vây quay như nhiều quá sao nỡ thành bay để việc dỗ dành cho anh để việc dỗ dành cho anh có thở không nổi nữa gắng giữ cái bụng lại nữa nhanh lên lại nữa. Yeah, I can do it. We can do it, you can do it. Lùi một. Nhìn nhau một tí có mất gì đâu, dù là giận hờn vây quanh.